Chào bạn, hôm nay tôi làm tài liệu này để chia sẻ với bạn một giải pháp tuyệt vời giúp cho bạn xây dựng website. Giải pháp này hoàn toàn miễn phí. Vì giải pháp này được sử dụng cái tài nguyên của Google nên chất lượng dịch vụ đảm bảo rất tốt. Cụ thể là website chạy rất nhanh, bảo mật cao và đặc biệt là rất dễ sử dụng. Tuy nhiên, có một cái lưu ý với bạn là bạn tuyệt đối không dùng các cái giải pháp spam để tiếp thị cái website được thiết kế từ giải pháp này. Nếu không thì sẽ bị Google xóa cái tài khoản của bạn. Thưa bạn, hiện nay đã có rất nhiều cá nhân và doanh nghiệp đã sử dụng giải pháp này để xây dựng website. Trước khi đi vào thực hành giải pháp này thì bạn cần làm trước hai việc. Một là bạn phải mua tên miền. Hai là bạn phải tạo cái tài khoản Gmail. Thưa bạn, nội dung của tài liệu này được chia làm hai phần. Phần 1 là tạo dựng website cơ bản và phần 2 là hướng dẫn thiết kế website nâng cao. Ở phần 1 thì tất cả có 3 bước. Bước 1 là tạo blog, bước 2 là đăng bài viết và bước 3 là chọn tên miền về blog. Thưa bạn, bây giờ thì chúng ta sẽ đi vào thực hành bước thứ nhất, đó là tạo blog. Trước tiên thì bạn đăng nhập cái website blogger.com và sau đó thì bạn nhập cái địa chỉ Gmail và cái mật khẩu. Lưu ý là cái địa chỉ Gmail này bạn giữ gìn mật khẩu cho tốt và tuyệt đối không được sử dụng nó vào cái việc gửi email spam. Nếu không thì cái tài khoản Gmail của bạn sẽ bị xóa và cái blog của bạn cũng bị xóa theo. Đầu tiên thì bạn nhập cái tên hiển thị cho blog. Lưu ý là tên hiển thị thì lên trùng với lại cái tên website của bạn. Sau đó chọn chấp nhận điều khoản của Google và nhấn tiếp tục. Bạn chọn tạo blog. Tiếp theo nhập cái tiêu đề của blog và nhập cái địa chỉ của blog. Nếu địa chỉ bạn mong muốn đã có người khác sử dụng thì bạn chọn cái tên khác cho phù hợp. Tiếp tục bạn chọn mẫu giao diện cho blog và nhấn nút tạo blog. Như vậy là chúng ta đã tạo xong blog. Thưa bạn, bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang bước thứ hai, đó là đăng cái bài viết cho blog. Việc đăng bài viết lên blog là rất dễ dàng. Bạn có thể đưa vào bài viết của mình như là video, hình ảnh hay là các đoạn văn bản. Khi đưa video vào bài viết, bạn có thể tải video từ máy tính của bạn hay lấy từ trang YouTube hoặc là từ cái kênh video của bạn trên YouTube. Việc đưa hình ảnh vào bài viết cũng làm tương tự. Bạn có thể tải từ máy tính của mình hoặc từ cái tài khoản Picasa của bạn hoặc là từ chính blog của bạn. Bạn muốn hình to hay nhỏ chỉ việc lựa các kích thước đã có sẵn và bạn cũng có thể ghi chú vào mỗi tấm hình của mình. Khi đưa văn bản vào bài đăng, bạn làm giống như là cái soạn thảo trên Word vậy. Và bạn cũng lưu ý là với mỗi bài đăng, bạn nên tạo cho nó một cái nhãn để tiện cho cái việc tìm kiếm sau này. Khi làm xong thì bạn chọn xuất bản. Tiếp theo, chúng ta sẽ chuyển sang bước thứ ba, đó là chọn tên miền và blog. Tùy vào việc bạn đăng ký mua tên miền của nhà cung cấp nào thì phần giao diện trong cái cấu hình DNS có khác nhau một số thao tác. Nhưng các cái thông số kỹ thuật thì hoàn toàn giống nhau. Mời bạn xem chúng tôi cấu hình DNS cho tên miền ở dưới đây. Chúng tôi sử dụng dịch vụ của GoDaddy.
Ở cuối phần này chúng tôi có đưa hai mẫu của hai nhà cung cấp khác là BA và FPT để bạn tham khảo. Khi đã cấu hình xong cái phần DNS, bạn qua cái trang quản trị của blog để cài đặt thêm một số cái thông số là xong. Thưa bạn, như vậy là tên miền đã được chọn vào blog. Và bây giờ nếu nhìn ở bên ngoài thì đây chính là website. Khi mà chuyển sang phần 2 thì tôi sẽ hướng dẫn cho bạn cách thiết kế để làm sao cho cái blog của bạn thực sự là trở thành một cái website chiến lược. Như vậy là cái phần 1 đã kết thúc. Bây giờ chúng ta chuyển sang phần 2, đó là phần thiết kế website nâng cao. Chúng ta bắt đầu vào bước 1, đó là thay đổi giao diện cho blog. Thưa bạn, trên thực tế thì blogger đã cung cấp sẵn một số giao diện để bạn lựa chọn. Tuy nhiên, có nhiều website cung cấp những cái giao diện rất đẹp và chiến lược. Chúng ta có thể tải về và thay cho giao diện hiện tại. Một trong những website cung cấp mẫu giao diện cho blogger đó là website ptemnet.com. Vào website này, bạn chọn cho mình một giao diện phù hợp rồi tải về.
Khi tải xong thì bạn giải nén và chú ý đến những cái file có cái đuôi là XML. Ở trong cái bài hướng dẫn này thì giao diện mà tôi tải về có hai cái file XML. Một file thì có Slider, còn một file thì không. Trường hợp như thế này thì gọi là Slider. Bạn muốn chọn giao diện nào là tùy bạn. Tiếp theo thì bạn vào phần quản trị blog và chuyển về cái giao diện quản lý cũ. Bạn chọn thiết kế và chọn chỉnh sửa HTML. Rồi bạn chọn cái tập tin mới giải lén, sau đó tải lên. Sau khi tải xong thì bạn chọn là xóa tiện ích cũ. Đây là giao diện mới đã được thay thế. Bạn thấy rất đẹp đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang bước 2, đó là tạo trang. Thưa bạn, trong blog ngoài cái bài đăng, chúng ta còn được phép tạo trang. Bài đăng thì chúng ta muốn đăng bao nhiêu bài cũng được, còn trang thì chỉ được tạo tối đa là 20 trang. Việc tạo trang sẽ giúp chúng ta bố cục cái trang web đẹp hơn và tiện lợi hơn cho khách hàng khi vào thăm website. Có hai cách tạo trang, một là tạo trang trống và hai là tạo trang liên kết, để khi nhấp vào thì sẽ dẫn tới một website khác. Bạn lưu ý là không nên tạo quá nhiều trang, sẽ gây rối cho website. Trên thực tế thì website càng đơn giản thì lại càng thu hút được khách hàng. Thưa bạn, tiếp theo thì chúng ta sẽ chuyển sang bước thứ 3, đó là tạo menu cho website. Như bạn đã biết, một trang web chuyên nghiệp là một trang web phải có cái bố cục tốt. Vậy thì cái menu chính là giúp chúng ta bố cục cái trang web sao cho tiện lợi nhất, nhằm thỏa mãn cái nhu cầu tìm kiếm của khách hàng và cũng nhằm cái mục đích là SEO tốt cho website. Trên menu, bạn lưu ý là phải chứa các cái từ khóa liên quan tới cái mục đích là SEO của web. Khi muốn tìm từ nào trong code HTML thì bạn bấm cùng nút hai phím Ctrl và phím S. Sau đó bạn nhập từ vào rồi tìm kiếm. Các bạn thấy ở phần tạo trang, chúng ta thấy đã có trang chủ. Lên trong cái phần menu này thì chúng ta sẽ bỏ bớt đi cái trang home, vì cái trang home cũng là cái trang chủ. Bây giờ thì bạn theo dõi kỹ các cái bước mà tạo menu ở dưới đây. Trong cái quá trình chỉnh sửa code thì tôi xin bạn lưu ý một số việc sau. Một là khi chỉnh sửa là phải cân nhắc thật kỹ. Hai là phải lưu lại toàn bộ cái code bằng cách là tải về hoặc là copy sang cái file Word trước khi bắt tay vào chỉnh sửa. Và ba là khi làm xong mỗi cái thao tác thì bạn bấm xem trước, nếu được thì mới lưu lại, không được thì quay lại bấm hai phím là Ctrl và phím Z để hồi lại và xem xét sửa tiếp.